Đây là những con RAM mình đóng xong rồi. Men như cũ rồi. Men này là men Mát 211 i5 1.6 2GB. Phần này thì hơi dơ, mùa dịch đó nên không có xăng để lau chùi. Đây mình dùng một cồn 70 độ thôi, mấy bạn thông cảm nha. Nó ghê nhưng mà men miễn sao nó chạy là ok rồi. Đây con RAM mình mới đóng vô đây. Đây là RAM cũ của nó nè. Đây mấy con RAM cũ nè. RAM cũ mình để riêng vậy đó. Đây là những con RAM mà mình tháo ra mình đóng vô nè. Đây tem của nó nè, 1.6 2GB nha. Giờ mình đây là mã men của nó nè, 820 3023A. Đó. Sạch đẹp, mình vệ sinh là xong rồi sạch. Hy vọng là ok nha các bạn. Tại mùa dịch đó mình mua hàng đồ về khó khăn quá, RAM đồ mua nó cũng từ ở bên eBay nó về, Trung Quốc nó về, mình mua nó không có chuyển về đây kịp. Mình tận dụng được cái nào mình tận dụng nha. Ok, bây giờ để mình tại mình đang quay bằng điện thoại á, nên không có vừa làm mà vừa quay được. Cơ bản mình nhổ RAM này ra thôi, nhổ RAM cũ của nó ra, đóng vào RAM mới, rồi mình nhìn ở trên cái semantic của nó đó. Để mình mở cái semantic cho các bạn coi nha. Mình là mình đóng RAM, các bạn thấy không, hơi nhỏ ha, zoom ra rồi. Thêm công cụ đây, zoom đâu ta. Đây thì mình phải nhìn vô cái semantic nó nha. Cái này mình mượn cái nên là nó hỗ trợ nè, 2GB 4GB. Mình hồi nãy mình đóng RAM Samsung nha, ở trong đây nó hỗ trợ là Hynix nè, Samsung nè, Micron nè, LB3 nè, LBDA nè. Đó, thì mình tra cái RAM của mình
mình đóng xong thì mình phải cấu hình cái RAM đó nha, ở trên main á mình phải cấu hình RAM đó. Chờ chút xíu mình mở ra cái chỗ cái như mình coi đây nè, thấy không? RAM config chart nè, Hynix nè, Samsung nè, Micron nè, Nvidia nè, đó thì mình cấu hình như đó. Đây mình hướng dẫn cho lại chi tiết rồi đó, mấy bạn làm là được hết á. Mình không có dấu nghề, nào mình chia sẻ cho anh em làm được thì mình chia sẻ. Đây cấu hình nè, đó, cấu hình RAM này. Này thì nó đang ở mức thấp, DRAM config 0 nè là mức thấp nè, config 1 ở mức thấp nè, config 2 ở mức thấp nè, config 3 ở mức thấp nè. Đó thì hồi nãy mình vô cái chỗ bữa sau sống cái camera nó ngon ngon rồi nè, quay cho các bạn coi nhiều, còn mình còn nhìn làm nhiều cái con mát khác nữa, quay cho coi. Đây ở đây nha, thì nó nói là ví dụ RAM 2GB nè, Hynix nè, thấy không? Ví dụ là RAM 3 này, Hynix nè, thì RAM config 0 ở mức thấp nè, config 1 ở mức cao nè, config 2 ở mức thấp nè, config 3 ở mức thấp nè. Đó là đối với RAM 2GB. Thì Hynix thì nó cũng như vậy thôi. Mình muốn lên 4GB Hynix nè thì mình cấu hình nó lại là config 0 thì mức thấp, config 1 ở mức thấp, config 2 ở mức cao nè, không? Ở mức cao nè. Đó. Ok. Ha. Còn đây Samsung thì cũng vậy luôn. Samsung nè. Đấy là mình đang đóng Samsung đúng không? Thì mình nhìn vô Samsung nè, thấp nè, cao nè, thấp nè, thấp nè. Đối với RAM 2GB Samsung. Các bạn nhìn vô rõ ha. Điện thoại nó cũng bất tiện quá. Đó, thì mình đóng RAM 4GB vô đây thì mình cấu hình nó lại. Đó, nó ngược nhau thôi. Mình nhìn vô đây. Nhưng mà mấy bạn phải nhìn cái semantic, rồi phải đọc hiểu cái semantic nha. Còn không đọc hiểu thì xuống đây mình chỉ cho free luôn, miễn phí luôn, nhiệt tình luôn. Đây mình coi cái RAM của nó nè, mình phải nhớ kiểm tra thêm cái phần đây nó nói là A14 15 for 2GB 4GB đúng không, nhưng mà cái RAM 2GB của nó thì nó không có dùng cái A10, cái chân của chân A14 đây, chân A14 nè, đúng chưa, mới dùng từ A0 tới A13 thôi. Đó là RAM 2GB. Thì 4GB thì mình kiểm tra lại có chân 14 chưa có thì mình đóng tiếp vô. Rồi hết rồi ha. Mình có hình vậy thôi. Với lại mình phải coi trên cái bao view nữa nha. Cái phần mềm này mình dùng phần mềm miễn phí á, mình coi tạm nữa chứ tại vì cái máy của mình nó bị lỗi á, nên mấy cái chương trình của mình không có mở ra cho coi cặn kẽ được. Cái này thì mình coi tạm cũng được chứ không thì nói chung là mình hiểu là mình nhìn vô được, mình đọc được cái semantic là mình nhìn vô đây mình coi được. Thì cơ bản là đó.
hiện tên linh kiện đây nè. Đó nha, vậy mình xin kết thúc video ở đây nha, chúc các bạn thành công.